Chào mừng quý vị và các bạn đến với bài phân tích của Phạm Thành Biên vào những ngày cuối năm. Hôm nay là 29 Tết. Và hôm nay thì chúng ta nói về một cái chủ đề mà được rất là nhiều anh chị em nhà đầu tư, nhà trader, nhà giao dịch và rất là nhiều anh chị là chủ doanh nghiệp quan tâm rằng 2023 nền kinh tế có xảy ra khủng hoảng. Đây là một cái chủ đề mà rất là rộng, rất là nhiều góc nhìn, và muốn phân tích được nó thì phải nhìn vào rất là nhiều chỉ số của nền kinh tế. Và với cái kinh nghiệm của tôi trong 17 năm làm và phân tích đầu tư thực chiến, thì hôm nay ngày 29 Tết, chúng ta giờ phút này thì chắc hẳn là anh chị cũng đang ngồi ở nhà gói bánh chưng rồi, và dành ra ít phút để chúng ta cùng quan tâm, cùng nhìn ở góc nhìn đa chiều, xem rằng năm 2023 liệu có xảy ra khủng hoảng kinh tế. Đây là một cái chủ đề rất là quan trọng. Nếu như anh chị là chủ doanh nghiệp thì anh chị phải biết điều này. Nếu là anh chị là nhà đầu tư tài chính, anh chị cũng phải biết điều này. Nếu anh chị là nhà đầu tư cổ phiếu cũng phải biết điều này. Và nếu như anh chị là nhà đầu tư bất động sản thì càng phải biết điều này. Thế vậy là ai sẽ là người cần phải xem video này? Tất cả những ai đang có hoạt động kinh doanh, những ai có hoạt động đầu tư thì chúng ta cần phải biết. Và hôm nay tôi là Phạm Thành Biên rất là vui được đồng hành cùng anh chị trong hơn 8 năm trên kênh YouTube của Phạm Thành Biên và hơn 10 năm chia sẻ về hoạt động đầu tư tài chính cho anh chị em là nhà đầu tư Việt Nam đang sinh sống và làm việc ở trên toàn cầu. Năm 2022 đã có những cái dấu ấn, đang có những cái chỉ báo nhất định để mà nhìn nhận đánh giá được nền kinh tế toàn cầu có bước vào giai đoạn giảm phát và có bước rơi vào cái giai đoạn là khủng hoảng hay không, thì chúng ta phải nhìn ở rất là nhiều các cái chỉ số khác nhau. Chứ nếu nhìn ở một chỉ số chúng ta không thể nào đánh giá, không thể kết luận được. Tuy nhiên trong cái thời lượng ngắn ngủi ngày hôm nay thì tôi chỉ xin được nhắc đến cùng với anh chị cùng phân tích một cái chỉ số có tên là PMI. Vâng, một cái chỉ số PMI. Thế vậy PMI là gì? Thì anh chị có thể nhìn lên màn hình, tôi tóm lược ngắn gọn ở trong mấy cái từ như sau. PMI là một cái chỉ số gọi là chỉ số thu mua và được cái viện cung ứng của Hoa Kỳ công bố vào mỗi tháng. Cứ mỗi một tháng thì người ta lại công bố cái chỉ số này, đo lường một lần. Thế vậy là cái chỉ số này nó có những cái quan tâm như thế nào? Thì thông thường với cái chỉ số PMI mà lớn hơn 50 thì có nghĩa là gì? Nền kinh tế đang được mở rộng, tạo ra được nhiều công ăn việc làm và kinh tế đang phát triển bình thường. Còn nếu như cái chỉ số PMI này mà dưới 50 thì bắt đầu có những cái dấu hiệu cảnh báo. Và chúng ta cùng nhìn lên cái đồ thị suốt từ kỳ khủng hoảng năm 2008 đến nay xem có điều gì diễn ra. Đây chị nhìn lên màn hình này. Đây là cái đồ thị PMI của nền kinh tế Hoa Kỳ mà được thống kê suốt từ năm 2006. Tất nhiên có thể nhìn nó rộng hơn. Đấy, các bạn nhìn rộng hơn. Đấy, rộng lắm. Nhưng mà hôm nay tôi muốn nhìn vào đây từ đầu năm 2008, đó là tháng 1 2008, khi mà chỉ số này nó đang ở cái ngưỡng là 53,5 điểm chỉ số, và đến tháng 2 thì nó tụt xuống dưới 50, tụt xuống đến 45, và nó kéo dài liên tục như vậy, nằm ở dưới chỉ số này dưới 50 cho đến tận 2010. Đấy, tháng 3 2010, có nghĩa là 2 năm liên tục. Trước đó thì chỉ số này luôn lớn hơn 50 và có những lúc chỉ số này tăng đến tận 60 rất là cao. Nhưng mà 2 năm kế tiếp từ tháng 3 2008 đến tháng 3 năm 2010 là chỉ số này liên tục duy trì ở dưới 50. Và bây giờ chúng ta cùng nhìn đến bây giờ. Gần nhất đó là rơi vào năm 2020. Chúng ta thấy tháng 5, tháng 6 năm 2020 chỉ số này cũng rơi xuống dưới 50. Đó là cái thời kỳ đầu Covid ấy, mà thị trường Mỹ bắt đầu có những cái phong tỏa, những cái giới hạn lockdown nhất định làm cho cái chỉ số này cũng tụt xuống dưới 50. Và bây giờ thì sau cái thời kỳ mà đã kiểm soát được dịch Covid rồi thì tháng 12 anh chị nhìn đấy ạ. Tháng 12 năm 2022 lần đầu tiên sau rất nhiều năm chỉ số này tụt xuống dưới 50. Đấy, con số của tháng 12 đang là 49,6. Thế vậy nếu như những tháng tiếp theo là tháng 1, tháng 2, tháng 3 tới đây mà chỉ số PMI này tiếp tục rơi xuống dưới 50 thì điều gì sẽ diễn ra? Thưa quý vị nhà đầu tư, hôm nay đang là những cái ngày cuối cùng của năm âm lịch và cũng là chuẩn bị hết tháng 1. Thế vậy cái chỉ số này sẽ được thông báo cập nhật liên tục hàng tháng. Và để biết được cái lịch thông báo của nó thì anh chị có thể tra cứu ở trên forexfactory.com. Đấy, cái đường link trang web tôi hiển thị ở trên màn hình. Và ngay cả trên màn hình đây thì đây chính là cái dữ liệu của nó. Thế vậy là nếu như tháng 2, tháng 3 tiếp theo đây của năm 2023 mà chỉ số này tiếp tục sụt giảm dưới 50
thì đây là một trong những chỉ số mà chúng ta cần phải quan tâm. Khi chỉ số này liên tục nằm ở dưới 50 thì quay trở lại giống như thời kỳ năm 2008, 2009 và 2010. Cái thời kỳ đó là 2 năm liên tục chỉ số này dưới 50, cho thấy rằng là sản xuất kinh doanh liên tục bị đình trệ, quy mô của nó liên tục bị thu hẹp. Thế vậy là điều gì sẽ diễn ra? Cũng giống như những cái bài phân tích trước đây của tôi nói rằng năm 2023 chỉ số sức mạnh của đồng đô la index là sẽ sụt giảm. Nó không còn đà tăng mạnh mẽ như năm 2022 nữa. Thế vậy khi cái đà sụt giảm của đồng đô la index kèm với chỉ số PMI nó sụt giảm dưới 50 như thế này thì cho chúng ta thấy có một cái dấu hiệu là nền kinh tế đầu tàu toàn cầu là nền kinh tế Mỹ đã rơi vào cái thời kỳ giảm phát. Và nếu như PMI liên tục dưới 50 thì rất có thể đây là một dấu hiệu của một kỳ khủng hoảng tiếp theo. Thế vậy là năm 2023 nếu như có những cái khủng hoảng diễn ra như vậy chắc chắn nó sẽ lan rộng ra nhiều nước. PMI sản xuất công nghiệp sụt giảm thì làm cho rất nhiều các nền kinh tế đang có mối quan hệ sâu rộng với nền kinh tế của Mỹ sẽ bị ảnh hưởng trực tiếp. Và lúc đấy có thể là một cuộc suy thoái với cái chu kỳ 10 năm, hơn 10 năm tính từ 2008 đến giờ. Thế vậy là chúng ta cần phải chuẩn bị những gì? Chúng ta cần phải chuẩn bị gì để đón chờ khi có khủng hoảng xảy ra? Khủng hoảng xảy ra nó là hai mặt của một vấn đề. Có rất là nhiều người sẽ gặp khó khăn, nhưng tuy nhiên là nhà đầu tư thì có rất nhiều người có kiến thức, có trình độ, có kỹ năng và người ta chờ đón để người ta tìm được những tài sản giá rẻ trong cái thời kỳ giảm phát, thời kỳ khủng hoảng. Tôi không biết bạn đang làm lĩnh vực gì, nhưng nếu bạn đang làm công việc kinh doanh, nếu như bạn đang làm công việc đầu tư thì chỉ số này chắc chắn bạn sẽ phải tìm hiểu sâu, đọc thật kỹ về nó, tìm hiểu sâu hơn về nó. Và ở trong cái chương trình huấn luyện của tôi đầu năm 2023 chắc chắn tôi sẽ nhắc đến nhiều hơn chỉ số này. Ở những giai đoạn trước thì người ta quan tâm đến chỉ số lạm phát, quan tâm đến chỉ số là lãi suất, nhưng năm 2023 chắc chắn bạn sẽ phải quan tâm đến chỉ số này, PMI. Đây là một trong những cái chỉ báo rất là quan trọng, những cái chỉ số rất là quan trọng để cho chúng ta có những quyết định mang tính bước ngoặt là đầu tư hay không, mở rộng sản xuất kinh doanh hay không, mở rộng điểm bán hay không, mở rộng quy mô của doanh nghiệp của mình hay không. Và có rất là nhiều các nội dung tôi chia sẻ trên Zoom, tôi sẽ nhấn mạnh hơn về cái chỉ số này. Nếu như bạn quan tâm thì có thể tìm ở dưới cái video này, có những cái đường link nào đó, bạn đăng ký ở dưới đấy để chúng tôi có thể làm việc với bạn ở trong nhóm Zalo hoặc là trong nhóm Zoom. Và kính chúc tất cả nhà một năm mới 2023 nhiều sức khỏe, niềm vui và đặc biệt kinh doanh và đầu tư gặt hái được nhiều thành công. Phạm Thành Biên xin được hẹn gặp lại tất cả anh chị.